dollar, dress, 11, they, lost. Bye, good night. Night, Đưa ba tờ kia đây. Đưa ba tờ kia đây. Hả? lost, Đừng thao lên. hair, banana, pillow, Điện thoại của ba đâu rồi? Điện thoại ba đâu? bottle, Biết để bean, là trả lại ba nhá. Hai cái đồ đấy. Good morning, Anna. Good. Anna. Chị không làm cái cao hơn là cô à? enjoy, baseball, boring, boring, hair, single, a lot of, shampoo, boring, taxi, I love your new blue jeans, Max. They're so cool. They're from Paris, right? France has beautiful stores. thanks, they, dress, orange, band, My grandparents. My grandparents. My grandparents. My grandparents. My grandparents. Đến đây để xem anh và thằng Thư quan sang đấy luôn nhá. Cái đấy mà làm rồi làm test em. Xe của anh đã mong cái từ đầu rồi mà em có làm chắc chắn cho anh bây giờ em làm để anh em. Here are some toothbrushes. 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 Here are some toothbrushes.
ở giữa luôn, mép với cả phân cách luôn, cái đầu tàu ở trên cao bên kia nó gập. Nếu mà xe 4 chỗ thì chắc không vào phát là trên máy được.